Xin chào anh em đến với video đầu tiên của series Gear Up Workshop. Và giống như cái tên mà nó đã đề cập, ở series này chúng ta sẽ đề cập tới tầng nội dung thứ hai của việc sử dụng xe hơi sau khi ghi nhận những cái giá trị mà một mẫu xe mới mang lại. Cụ thể thì ở đây các bạn sẽ cùng chúng tôi nói về việc sử dụng, sửa chữa, bảo dưỡng, cách mà chúng ta có thể cùng sống với một chiếc xe hơi trong một quãng thời gian dài, đặc biệt là với những mẫu xe cũ. Sử dụng một chiếc Mercedes cũ liệu có tốn kém hay không? Tôi cho đây là một câu hỏi khó có thể tìm được một câu trả lời rất thỏa đáng, và bởi thế thì ở trong video đầu tiên lần này chúng tôi sẽ mang tới anh em một chiếc Mercedes E300 cũ với gần 10 năm tuổi, và đặc biệt là đã rất lâu rồi không được trải qua một đợt bảo dưỡng lớn nào. Và nếu các bạn có vô tình nhìn thấy tôi ở đâu đó trên internet với mẫu xe này khá nhiều lần thì câu trả lời đó là đây là một mẫu xe của anh bạn tôi, một người rất thân thiết đã cho tôi mượn chiếc xe này rất nhiều lần trong khoảng 7-8 năm qua. Và hầu như những lần mượn xe thì tôi chỉ có rửa xe và đổ xăng thôi. Thế nên lần này sẽ đầu tư hẳn 10 triệu để mang chiếc xe này đi bảo dưỡng. Và nếu mà 10 triệu này đủ cho một đợt đồ lớn thì quả thật là Mercedes họ phải đổi cái logo ngôi sao 3 cánh thành logo bông hoa bèo. Và cũng có rất nhiều anh em đặt ra cho tôi một câu hỏi là liệu chúng ta có thể tìm được một xưởng sửa chữa xe cũ nào đó mà mang mẫu xe của mình tới, sau đó về nhà yên tâm 100% sử dụng hay không? Tôi cho rằng không có câu trả lời như thế. Vì lý do rằng các bạn có thể nhìn thấy ví dụ như chiếc E300 cũ ở đây nó giống như một người già vậy. Có thể ngày hôm nay còn đang khỏe mạnh, ngày mai bị ung thư và tháng sau thì qua đời luôn. Thế nên thứ mà chúng ta nên kỳ vọng ở đây, ở những xưởng sửa chữa xe, đó là sự hiểu biết và mức độ tâm huyết của người thợ nói chung. Tại sao lại cần hai thứ đó? Đầu tiên thì các bạn sẽ cần một nền tảng, đó là sự hiểu biết, sự thấu hiểu nói chung với chiếc xe cũ của mình. Nói ví dụ như chiếc E300 ở đây, phần đèn chiếu sáng phía trước bị hỏng một bên thì trên tablo đã báo rồi. Nhưng các bạn sẽ cần là một người sử dụng xe có kinh nghiệm để nhận ra được rằng chiếc xe này đã khá là cũ rồi ở phần chân số chân máy. Các bạn chạy lên cao tua nó sẽ bị rung khá là rõ. Rồi chúng ta cũng sẽ lại cần một cái mức độ thấu hiểu tương đối nữa để chạy và cảm nhận được cái mức độ thấm của dao động nó đã bị giảm đi khá nhiều. Tức là chúng ta sẽ bị mất tiền ở phần gầm nữa. Với bằng đấy những cái chi tiết thì các bạn có thể chia sẻ với người thợ để thông qua đó họ đưa ra những cái phương án sửa chữa, phục hồi phù hợp với mẫu xe của mình. Điểm thứ hai đó là với cùng một triệu chứng thì những người thợ có kinh nghiệm thường sẽ có những cái kết luận chuẩn và đưa ra những cái phương án phù hợp nhất. Giống như việc các bạn đi khám ở bệnh viện cũng vậy, với những cái triệu chứng lâm sàng nói chung thì các cái hội đồng hội chẩn khác nhau sẽ thường đưa ra những kết quả khác nhau. Tất nhiên là sau khi chúng ta chia sẻ về những cái cảm nhận với chiếc xe thì phía bên xưởng các bạn cũng sẽ phải chạy lại một lượt nữa để kiểm tra, để ghi nhận những cái tình trạng hiện tại. Rồi chúng ta cũng sẽ phải trải qua cái quá trình kiểm tra 3 khu vực mà chắc chắn là bất cứ mẫu xe nào cũng sẽ phải kiểm tra, đó là phần khoang động cơ, hệ thống gầm bệ và phần điện. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng dành thời gian để các bạn ấy kiểm tra đã. Và khá là hồi hộp vì không biết là 10 triệu có đủ hay không. 10 triệu với một số anh em thì có thể không to lắm, chứ với tôi nó sẽ là một năm lương. Cái xe này của anh nó đang bị chết cái rô tin cân bằng này. Thường thì rô tin cân bằng sẽ thay cả đôi. Bên này đã bị vỡ rồi. Thế là bên này thì đang Thế là đôi rô tin này là bao tiền đã? đôi rô tin này Ước đi. chỉ khoảng hơn triệu thôi. Thế được, anh có 10 triệu tôi làm nào sửa cả xe 10 triệu của anh nhé. Rồi. Cái này thì rô tin cân bằng thì thường sẽ thay cả đôi. Okay. Nếu như mà vỡ một bên rồi thì mình sẽ thay cả đôi. Con này chết cả hai bên rồi. Đấy, con này thì chết cả hai bên rồi. Cái này quả bên trên thì đã dơ và chết rồi. Ok, thực ra cái hạng mục này thì cũng rất là bình thường, vì cái xe này chắc phải đến 5 vạn rồi Dạ vâng. chưa động vào những cái chi tiết này. Cái thứ hai thì như vừa tháo tấm chắn gầm ra thì mình thấy là cái gioăng dầu hộp số này và cái gioăng đáy các xe động cơ này nó đang bị giấm dầu, rò rỉ dầu. Okay. Thì chúng ta nên tháo cái gioăng đáy
gioăng động cơ này ra, cái đáy các te động cơ này ra, thì chúng ta sẽ bôi lại keo, cái lại ốc và thay dầu, lọc dầu luôn. Cái thứ hai thì cái phần hộp số này thì em kiểm tra thì em thấy là cái km của anh đi đã khoảng 13 vạn rồi, thì ta lên thay dầu hộp số và lọc dầu số. Đấy. Trước tiên thì cái gioăng này, gioăng đáy các te hộp số này cũng đang bị thấm dầu và cứng rồi. Thì theo thời gian thì và cái xe Đức của mình ấy chạy với cái nhiệt lượng nó rất là nóng. Rất là nóng thì bắt đầu nó sẽ biến dạng cái gioăng này rồi. Cái này thì em không biết là anh Ken lần gần nhất mình bảo dưỡng mình đã thay dầu cầu chưa? Dầu cầu có vẻ là cũng rất lâu rồi. Đây là dầu cầu. Dầu cầu thì chắc là anh em cũng xem ngó lại 4 cái thùng nữa mình cũng quá lâu rồi không. Dạ vâng. Không động vào. Thì chúng ta lên theo như nhà sản xuất là thì dầu cầu. Thế nên theo nhà sản xuất thì nên thay dầu cầu theo sơ là mình có 5 hạng mục rồi. Vâng. Thế chắc rồi hơn chục triệu rồi. Nha. Chắc khoảng đấy. Vì sáng nay có bảo với anh chủ xe là mình mượn xe anh này khá là lâu rồi. Nay đãi anh một bữa sửa xe nhưng mà chỉ dưới 10 triệu thôi. Cho thì đếm. Bây giờ mà thay cái thùng nữa là chắc chắn trên 10 triệu rồi. Hai cái tấm gọi là tấm ốp gầm ở đây thì 2 tấm chân gầm. Không rõ là anh em thanh hoài bao nhiêu, nhưng mà có một lần đã kiểm tra giá trong hãng thì đâu đấy khoảng 30 triệu hai cái miếng này. Nên là thôi, khuyến nghị là hai cái này không thay, cứ thế đi thôi. Bởi vì cái cung đường của Việt Nam mình nó cũng có thể là nó bề mặt nó chưa được tuyệt đối ấy. Tại vì chủ xe đã từng mang cái xe này vào một cái vùng rất sâu của Mù Cang Chải, mà vào đấy chỉ có X5 với Pajero Sport vào thôi. Đúng cái xe này là cái sedan chưa vào đấy. Nên là thành ra là nó bị xước cái gầm này, nó cũng là điều dễ hiểu. Chủ xe rất là thích cảm giác mạnh. Để chúng ta về đằng trước. Vậy là thụt hai đằng sau là ok đúng không? Anh theo đằng sau thì ok. Với mắt nhìn của anh thì không thấy vấn đề gì lắm. Đằng sau thì chưa có vấn đề gì. Nó có các cái mặt phanh này thì phần phanh thì là mình nên bảo dưỡng và thay dầu là phanh. ok rồi. Tại vì láng đĩa và thay má cũng mới thôi. Vâng. Thì mình sẽ bảo dưỡng lại và thay dầu phanh thôi. Ok. Các cái mạt nó ra nó bám hết xung quanh này. Trong quá trình bảo dưỡng định kỳ thì mình nên làm những việc đấy. Dầu cầu. Dầu cầu là phải thay rồi. Chúng ta thấy càng cong rồi. Cao su càng cong. Cái càng này cao su lâu ngày nó lão hóa nó bị nứt, Đúng rồi. nó lại ngồi kéo. thực tế mà nói thì mình cho rằng cái phần này nó cũng sẽ chỉ gọi là tạo ra một cái hiệu năng không được mượt của cái treo thôi, nhưng mà nó cũng sẽ chưa đến nỗi gọi là làm cho cái treo nó bị thiếu cái mức độ vững chắc, đúng không? Đúng rồi. Đấy, gọi là nó không được mượt thôi. Khi mà cái này nó chết hẳn thì nó sẽ ra dầu cơ, bởi vì cao su bên trong chứa dầu. Và nó sẽ lục cục. Đúng rồi, nó sẽ gây ra cái mình tiếng chạy là nó sẽ lục cục. Qua 15 thì bắt đầu cái đôi chân máy này bắt đầu nó cũng bị giảm cái hiệu năng rồi, bắt đầu cao su bắt đầu nó xệ xuống, cái cao su nó sẽ bị sập xuống, dầu nó xuống thì nó gây ra hiện tượng là cái chân máy trên nó tì vào cái phần sắt của chân dưới. Cái giá đỡ chân máy trên này nó tì vào cái chân máy, gây hiện tượng rung, anh chạy rất là rung. Cái này sẽ khá là rõ, cái này ai mà chạy xe chiều thì sẽ nhận ra sớm rồi. Tua cao một cái là nó sẽ gõ, nó rung. Thì cái việc hai cái chân máy trước này nó bị kém thì nó sẽ ảnh hưởng cái chân số ở sau này. chân số. Chân số nó sẽ bị nó sập xuống. Đúng lại là phần chân số ở đây cũng sẽ phải thay. Sẽ thay đồng bộ với cả chân máy. Ok. Rồi phần gầm thì coi như là chúng ta cũng kiểm tra là cũng tương đối rồi. Bây giờ sẽ cắm máy vào kiểm tra phần điện, test phần điện. Và anh em sẽ chuyển sang điện và phần điện điều khiển động cơ.
Sơ sơ phần gầm là Sơ sơ phần gầm. đếm được phải tầm chục hạng mục nữa nha. Đến chục cái cần phải thay rồi. Đâu thấy. Mà anh có năng lực rất đặc biệt đấy, anh chỉ cần nhìn vào máy tính anh biết ngay xe có lỗi gì. Đấy là nó hỏng một cái đèn. Nhưng buổi tối là biết mà. Bởi vì là chiếc xe rất là thông minh, nó sẽ quản lý bằng tất cả hộp, nó gửi các phần lỗi lên đồng hồ hiển thị ở trên. Nhìn cái đồng hồ là biết là nó đã hỏng một cái đèn rồi đã. Đúng rồi. Với lại có một cái chia sẻ ngoài lề với mấy anh em xem video luôn, đấy là ngay cả khi với những cái xe mà thời xưa, cách đây khoảng 10 năm thì cái đèn ở xe này nó sẽ là rất là khủng khiếp. Thời đấy nó thấy nó sáng, nó rất là sướng. Nhưng mà với thời buổi bây giờ thì cái xe này đèn rất tối so với những cái xe hiện đại bây giờ. Bởi vì là bây giờ thì người ta sử dụng công nghệ nó đã đi lên rất là nhiều. Pin laser và pin LED thì công nghệ nó sẽ đi lên rất nhiều. Ánh sáng thì có thể nó sẽ chiếu được khoảng gần cây. Ông đi xenon này là bây giờ không ăn thua rồi. Xenon giờ là thôi. Bắt đầu nó lão hóa theo cái tuổi thọ của đèn đấy. Thì ngay cái đến anh cho là cái projector của nó cũng bị kém đi rồi. Nó sẽ bị cái hiệu năng nó kém đi bởi vì nó sẽ mờ dần. Chúng ta sẽ kiểm tra bằng file chuẩn đoán hết tất cả những hệ thống trên xe. Thứ nhất là cái phần đèn đang có lỗi. Left xenon headlamp rồi, Đúng đèn rồi. trái. Bên trái bóng bên trái. Cái này thì máy chuẩn đoán giống hệt anh cũng nhìn thấy nó chết từ hôm trước. Em chưa nhìn thấy, em biết là bóng ở cháy rồi. Ok. Em nhìn trên máy là biết rồi. Xem bây giờ còn vấn đề gì nữa. Đèn biển số này. À, Biển số cũng cháy này. ok, cái phần đèn biển số này thỉnh thoảng là nó sẽ Chập chờn. chập chờn đúng Chập chờn. không? Nó báo Chập lên chờn. đây. Bởi vì do quá trình sử dụng của mình bắt đầu mình mở ra mở vào cái cốp ấy, mình đóng mạnh xuống bắt đầu nó rung. Một lỗi nữa là sấy gương này. Cái Sấy gương. gương ở bên trái, À, led bên trái, ok. sấy gương trái. LED front đo này. Tính năng này chân thành mà nói là có hay không có nó cũng không quá quan trọng. Hơn nó hỗ trợ cháy mưa. Nó sẽ hỗ trợ. Thì nó dễ nhìn hơn. Không, thực ra là nó quan trọng ở thị trường Sương mù, châu Âu ấy. sương mù. Nó có sương mù và tuyết rơi. Đó là mình sẽ chuyển qua phần Phần kiểm tra thực tế khoang động cơ. khoang động cơ. Khoang động cơ tháo lắp và kiểm tra thực tế. Đây cái chi tiết mà mình có thể nhìn vào đấy là cái mô bin của Cái thứ nhất là trước đây đã Đúng rồi, đã bị con- vỡ rồi. một Cái điện nó kém, bôi keo con rồi. đã hàn. Nó cũng không phải là cái mà cái gì nhỉ? Tức là nó không ảnh hưởng đến mình thường xuyên lắm, thực ra nó sẽ là vấn đề tiềm ẩn kiểu như vậy. Sẽ bất chợt là mình chạy nó rung, nó sẽ bị bật rác ra chẳng hạn. Thì nó sẽ ảnh hưởng đến phần đánh lửa ở động cơ. Anh chạy có hiện tượng bị hẫng chân ga. Ga thì không ga thì tương đối ok, anh không gặp vấn đề gì nhiều. Vâng. Bởi vì cái con này thì từ cái lúc mà ô đô nó còn thấp cho đến bây giờ thì cái có thể nói là về cái đặc tính của máy nó vẫn thế. Vâng. Nó sẽ không đáp ứng quá nhanh khi mà mình đạp thốc. Cái kiểu của cái máy này nó là như vậy. Mặc dù nó là hút khí tự nhiên, Vâng. nên là anh cho là nó sẽ không có nhiều vấn đề lắm với đầu vào của động cơ, mà chỉ là đấy, gặp vấn đề về cái chân mô bin đánh lửa thôi. Cura thì cũng tương đối mới. Tương đối mới, máy phát là mới hẳn rồi. Rồi, máy phát là cái cái mình đã biết là mới rồi. Theo thời gian thì bắt đầu nước làm mát nó cũng bắt đầu nó nhạt dần đi. Nước giải nhiệt động cơ. Có chức năng là giải nhiệt động các cơ. vấn đề về chất lỏng mình nghĩ là không nên tiếc. Đấy. Không nên tiếc. Những cái này là những cái mà cảm thấy cần là phải thay. Nó sẽ bị đóng cặn ở trong các cái két nước và dàn sưởi. Thì chúng ta lên thay định kỳ. Và Sơn có đồng ý với anh là cái bài toán chung của những cái xe sang cũ đấy là phải có những cái phương án hợp lý. Tại vì giả dụ như với một cái xe như này, bây giờ cái giá bán trên thị trường nó không còn đến bao nhiêu mà mình
đắt và quá nhiều tiền thì Vâng. chủ xe sẽ ngay lập tức cảm thấy giật mình, Mình rất là giật giật mình. mình. Nên bây giờ mình sẽ cần phải tìm cho nó một phương án hợp lý là cái nào là nhất định phải thay, cái Đúng nào rồi. là còn xài được, cái nào là cần phải lưu ý. Nhưng lưu ý thì nghĩa là cái phần gầm, phần càng ấy thì mình nên lưu ý, còn cái phần về động cơ thì chắc chắn là các cái dầu mỡ các thứ phải thay để mà mình tránh cái tình trạng xe cũ rồi. Mình tránh tình trạng phải cứu hộ dọc đường chẳng hạn. Giống như các cái nước làm mát hay dầu máy, lọc dầu máy thì các thứ mình nên để ý sớm hơn. Mình nên kiểm tra định kỳ, tránh cái tình trạng bị rò rỉ dầu thường xuyên chẳng hạn. Nhưng mà với cái động cơ này thì cũng rất là sạch sẽ. Cái buji của anh là bắt đầu nó bắt đầu bị bám muội và mòn đầu rồi. Đúng lại là cũ, nhưng mà ở cái gioăng chân là bắt đầu bây giờ có hiện tượng. bác sĩ thẩm định là có cần phải thay không để biết đường. Cái này thì cần phải thay rồi. Cái bắt đầu mòn đầu. Thế cũng nặng đấy, chắc hôm nay để xe lại cho các bác sĩ thôi, anh cũng không cầm về nữa. Nhờ cái chủ xe đến cứu thôi. Rồi. Cầm đúng Bởi vì 10 triệu. chân này đã có hiện tượng có dầu vào rồi này. Ok. Dạ vâng. Nó nói thế thôi, mình cứ kiểm đợt này là nghiêm túc, là hết sức là có lòng với chủ xe, là Vâng. cái gì cần phải thay là mình sẽ thay. Hô đi hô lại. Đây cái dầu trợ lực là Đang của anh đang thiếu. Ok. đây hiện tại đang thiếu. Đang đủ sẽ đến vạch mắc này. Bây giờ mình chưa thấy dầu đâu, mình đang thiếu. Ok. Nhưng mà chân thành là cái dầu trợ lực lái này là thứ mà mình phải kiểm tra thôi, nhưng nếu mà dùng bằng cái cảm nhận ấy thì nó không khác biệt nhiều. Tại vì xe này là cái xe mà anh cũng được Đúng mượn rồi. khá nhiều, Đúng rồi. chạy khá nhiều, nhưng mà chưa thấy khác biệt gì lắm. Chạy lâu ngày thì bắt đầu ở dưới thước ấy, nó có các cái phớt ấy, bắt đầu nó rò rỉ ra. Rò rỉ ra thì nó sẽ bị thiếu, hoặc là trên các cái bơm trợ lực chẳng hạn. Đây là ngoài một vài vấn đề về hệ thống điện này, tương đối lặt vặt thôi. Đúng rồi. Thay đèn là ok đúng không? Vâng. Thì khoang động cơ mình đang có vấn đề về Buji. này, Buji. dầu trợ lực lái này, gì nữa không ta? Một cái mô bin mà Đó, một pin Rồi, một cái mô bin đi gãy rác. gây rách. Rồi, đây là một loạt những cái đồ chúng ta sẽ cần thay nếu các bạn đi những chiếc xe kiểu E300 cũ sau khoảng 7-8 vạn. Vậy mình sẽ nói về một số cái đồ trọng yếu đi. Trọng yếu ví dụ như là cái lọc xăng. Cái lọc xăng này thì gọi là đồ chính hãng đi, là khoảng bao tiền nhỉ Sơn nhỉ? Nó khoảng hơn 9 triệu. Hơn 9 triệu. Một con số cũng to đấy, nhưng mà lại phải chia ra. Tức là anh em có thể xài nó đâu đấy khoảng 7-8 vạn. Theo chia sẻ của thì kể ra nó cũng không phải đắt. Tức là cái chi tiết này ra nó rất là quan trọng với chính cái động cơ. Nếu mà cái lọc xăng mà nó kém thì đơn giản là cái động cơ sẽ phải đốt những cái nhiên liệu mà nó bẩn. Đúng rồi, và nó sẽ không thể nào tạo ra cái hiệu suất đủ tốt được. Nên là cái này mà các bạn cũng sẽ không thể tiếc được. Tôi cho là đây là một thứ mà buộc phải làm một cái thay đồ rất là xịn. Giờ lọc xăng xuống rồi này. Ok, bạn nhặt cái nó lên. Chia sẻ với anh Ken, đây là cái chân máy. Okay. Khi mà cái chân máy nó bị kém và nó sập xuống ấy, thì khi đấy nó sẽ tạo bằng một cái bầu ở bên dưới như mình vừa nhìn thấy là nó sẽ bị sệ, đúng không? Xuống. Nó sệ xuống với chân máy dầu mà. Nó sẽ sệ xuống bên dưới này. Thì khi đấy là cái giá đỡ của chân máy nó sẽ tì vào cái phần chân máy, nó sẽ gây ra tiếng rung. Đây, đây để hình như này thì các bạn sẽ dễ tưởng tượng hơn, là nó giống như thôi thì mình gọi nó cái giảm chấn đi. Cái giảm chấn để khi mà động cơ nó hoạt động thì những cái rung động đấy nó không truyền vào cái khung. Đúng rồi. Khi mà mình như cái xe E300 cũ này thì bây giờ là cái giảm chấn nó bị sệ rồi, nó tạo ra cái bầu dưới đây, thế nên là những cái rung động gì nó sẽ gõ thẳng xuống cái phần kim loại này. Rồi, và như thế là khi tiêu biểu thì là cái ví dụ của cái E300 này là lúc còn mới ấy, mình lên tua cao xe nó rất là mượt, nhưng bây giờ lên tua cao là rõ cái độ rung hơi di gây tiếng kêu rất là ồn. Tương tự như vậy là cái chân số. Chân đỡ số. Rồi cái chân đỡ số. Thì chạy lâu ngày thì cái cao su này nó sẽ không còn cái độ đàn hồi nhất định nữa. Nó bị tì xuống thì cũng như cái chân máy thôi. Okay. Thì cái đấy giá đỡ hộp số là nó và hai cái thứ này thì cũng tiếp tục là những thứ mà như vừa rồi anh em mình có trao đổi, tức là nó ở tính tiền ra thì nghe có vẻ một cục to nhưng mà dùng thì cũng được lâu. Quan trọng là mình dùng rất lâu mình mới thay, nên là những thứ này thì quan điểm của tôi thì cũng rất là đồng ý với ý kiến của Sơn, đấy là nên thay những cái đồ chính hãng.
để mình có thể dùng lâu dài. Rồi, xem còn món gì nữa giới thiệu với anh em nhỉ? Đây là món routine phiên bản. Routine, được, routine cũng là một thứ quan trọng. Cái mà như anh em vừa nhìn thấy là cái routine là nó bị cũ rồi, là cái cao su nó bị nứt ra. Thành ra là nó không còn được cái mức độ mượt của cái routine nữa. Như cao su mới thì rõ ràng là nó sẽ mượt hơn, đúng không? Là nó giữ cho cái chuyển động tương đối của bánh xe so với cái thân xe ấy, nó sẽ được chắc chắn. Đúng không? Một chi tiết nho nhỏ này thôi nhưng mà nó cũng tương đối đắt. Tương đối đắt. Nhưng không sao, tôi nghĩ là cũng nên sử dụng đồ xịn, trừ việc là tốn mồ hôi thì mất nhiều tiền quá. Đấy là okay. Bây giờ chắc là để cho anh em thợ tiếp tục xử lý thôi. Mình sẽ cơ bản là như vậy thôi. Rồi. Biết là trên 10 triệu rồi nhưng mà chưa rồi. Nhìn con số này chắc phải để xe lại, có nhận gán xe không? Cho anh xem. Thế là mình có một báo giá là phụ tùng chính hãng, một phụ tùng chính hãng. Ok. Và một phụ tùng OEM. OEM là 38 triệu với 17 hạng mục. Và chính hãng là 55 triệu. Vậy thì mình nên xài cái gì Sơn? Liệu mình có thể... Theo như quan điểm của em thì có những cái phụ tùng thì cần sử dụng hàng chính hãng. Ví dụ như là các cái dung dịch. Dung dịch nhất trí. Những cái mà nó sẽ liên quan đến cái cốt lõi vận hành của động cơ. Đúng rồi. Dung dịch. Ok này, chính hãng này. Lọc xăng. Lọc xăng. Nhất trí. Có các cái chân máy, chân số. Bởi vì theo quá trình sử dụng thì đến 7 vạn mình có thể thay. Chân máy nên sử dụng. chân máy chân số thì ra anh nghĩ nó cũng là một cái hạng mục mà mình sẽ dùng rất là lâu dài, nên là kể ra đầu tư sử dụng một cái đồ xịn một chút chắc cũng sẽ không phải là sự lãng phí. Theo như quan điểm của em thì những phụ tùng cần sử dụng giờ có thể sử dụng hàng phụ tùng OEM được là lọc gió động cơ và lọc gió điều hòa. Đúng, được. Hai cái này thì cũng không quá quan trọng, không quá trọng yếu đúng không? Với cái quá trình vận hành. Để đỡ chi phí đi thì chúng ta có thể thay thêm cái giảm sóc nữa. Phần giảm sóc. Giảm sóc là một nửa tiền. Thay ngoài một nửa tiền thì cũng được. Nhưng mà tình hình này là anh vẫn không mang đủ tiền rồi. Rồi. Như vậy là tính ra gọi là thôi thì sân si giữa hai cái phương án này cộng trừ lại một xíu thì nó cũng loanh quanh phải gọi là trên 40 triệu đi. Trên 40 triệu cho cái xe này. Lần cuối cùng mà bảo dưỡng lớn là đâu đấy khoảng 7-8 vạn trước. Tức là chia ra đâu đấy có khoảng rất rẻ. Thực sự là nếu mà nói về con số là khoảng 40 triệu mà nó diễn ra kiểu năm nào cũng thế thì cũng đáng sợ đấy, đáng sợ. Nhưng mà với mình thì rõ ràng là khoảng 7-8 vạn cho khoảng trên 40 triệu đấy thì là một con số chấp nhận được. Rõ ràng là với những cái giá trị mà cái xe nó mang lại. Rồi, nhất trí. Thế thì với phương án gọi là mix giữa OEM và chính hãng thì anh vẫn không đủ tiền. Nên là ok, vẫn tiến hành thay thôi nhưng mà hẹn Sơn ngày mai lấy xe. Tôi biết rằng đến giờ phút này thì có thể một số anh em sẽ cảm thấy giật mình với những con số mà tôi vừa đi bảo dưỡng chiếc xe cho anh bạn thân. Nhưng chúng ta hãy cùng nhìn lại rằng đó là một cái quá trình sử dụng mà chủ xe đã chạy đến khoảng phải gần 8 năm rồi mới có một cấp bảo dưỡng lớn. Nếu các bạn chia những cái con số mà chúng ta vừa chứng kiến ra cho khoảng 8 năm vận hành với bằng đấy km thì tôi cho rằng mức giá, cái phần chi phí để chúng ta thực sự sử dụng được một chiếc xe sang như chiếc E300 cũ ở đây là quá rẻ so với những giá trị mà nó mang lại. Và tất nhiên thì chuyện đắt hay rẻ cuối cùng nó sẽ vẫn quy vào phần tham chiếu thôi. Các bạn ghi nhận giá trị gì, các bạn chấp nhận cái đánh đổi là cái gì.
Còn nếu đương nhiên là với giả dụ một bác tài dịch vụ thì việc bỏ ra khoảng 40-50 triệu như vừa rồi sẽ là một con số khá là điên rồ. Còn nếu bạn coi trọng việc có một chiếc xe đầm chắc, chạy sướng, an toàn thì nó vẫn là quá rẻ. Video workshop số đầu tiên rất hy vọng là đã mang tới cho anh em một cái nhìn tương đối là cận cảnh vào việc sử dụng một chiếc xe Đức cũ như chiếc E300 ở đây thì nó có thực sự là tốn kém hay không. Với video số 2 thì có lẽ chúng tôi sẽ cố gắng hướng tới tìm một chiếc Audi. Một chiếc Audi sẽ có thể là một cái đề tài mà anh em sẽ quan tâm, vì thực sự mà nói ở thị trường Việt Nam rõ ràng Audi là một cái phân khúc, một cái nhãn hiệu mà nó sẽ không thể nào phổ biến được bằng Mercedes-Benz, và các bạn sẽ có nhiều câu hỏi và chúng ta cũng sẽ có nhiều vấn đề để nói về những chiếc Audi ở đây. Hẹn gặp lại anh em ở video workshop tiếp theo của GearUp. Về cơ bản là anh chạy thì hiệu năng nó có bị thay đổi không? Năng thì thực ra mà nói, nếu mà để nói về cái vấn đề của xe này thì như là nó sẽ nằm ở phần đánh lửa, tức là thỉnh thoảng mình sẽ có gặp cái tình trạng là khi mà nổ máy buổi sáng ấy, nó sẽ gõ máy, nó sẽ gõ hơn bình thường một xíu, rồi thỉnh thoảng khi mà đi thì sẽ cảm giác là tiếng máy nó rõ hơn ấy. Trước đấy thì có vẻ là nó đã liên quan đến cái buji rồi, các bạn sẽ cần kiểm tra lại phần đấy một chút xíu. Buji lọc xăng lâu anh đã bảo dưỡng chưa? Lọc xăng thì Đúng là phải nhớ chi tiết lắm với cái này, nhưng mà cái buji thì có vẻ là có vấn đề ở cái chân đấy. Mình sẽ lát cho mình sẽ kiểm tra lại. lát mình tháo ra kiểm tra.